Chào mừng các bạn đã đến với kênh của bà Nana Cộng Hòa Séc. Video hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn một khu vườn bách thảo rộng lớn của Praha với diện tích gần 30 ha. Khu vườn nằm trên một sườn đồi đẹp như tranh vẽ. Năm nay là năm mà khu vườn mang chủ đề châu Á và chính hôm nay đang có một cuộc triển lãm cây bonsai ở đây. Ở vị trí này thì ta có thể nhìn thấy một vườn nho được gọi là vườn nho lịch sử của Thánh Clara và lâu đài Troia. Lâu đài này của một bá tước giàu có được xây dựng từ thế kỷ 17. Năm 1922 thì chủ sở hữu tư nhân cuối cùng của vùng đất này đã tặng nhiều đất đai và bất động sản bao gồm cả lâu đài cho nhà nước Tiệp Khắc nhân kỷ niệm ngày thành lập nước Tiệp Khắc. Trong đó một phần khu đất này đã được xây dựng làm bách thảo và vườn thú Praha. Vườn bách thảo bao gồm một vườn nho lịch sử ta đã thấy ở kia, một khu vườn Nhật Bản và một nhà kính nhiệt đới độc đáo, trong đó có 3 phần riêng biệt với nhiệt độ và độ ẩm không khí khác nhau. Loài hoa này giống như là hoa tóc tiên được lấy về từ phía đông của Cộng hòa Nam Phi. Còn loại hoa vàng này được lấy từ vùng đất hạn hán của Mexico. Khu vực ngoài trời thì có khoảng 15.000 loại cây hoa cỏ lạ và mỗi loại cây đều có ghi xuất xứ ở bên cạnh. 15.000 loại thì mình không thể đọc xuể được hết các bạn ạ. Đây là một loại hoa lạ giống như là một quả chôm chôm hoặc là một con nhím đỏ. Còn hoa này thì được một chị đi cùng cho biết đây là hoa thiên điểu. Chúng ta đã nhìn thấy khu nhà kính, một khu vực triển lãm đáng chú ý nhất ở đây mà chúng ta có thể vào tham quan bất kỳ thời điểm nào trong năm. Nhà kính nhiệt đới Fata Morgana được cho là độc nhất vô nhị ở châu Âu. Với diện tích khoảng 1.750 m2 được chia thành 3 phần riêng biệt với nhiệt độ và độ ẩm không khí khác nhau. Phần đầu tiên là các giống cây bụi rậm ở Úc. Khí hậu ở Úc thì không quá khắc nghiệt, nhiệt độ trung bình hàng năm khoảng 20 độ. Nóng nhất vào tháng 1 và lạnh nhất vào tháng 6. Từng cây gỗ thường không cao quá 15 m gồm nhiều loài keo, các loại bạch đàn thấp hơn và các giống sim. Khu này cũng trưng bày các loại thực vật quý hiếm từ đảo Madagascar và cũng có các thảm thực vật ưa khô ở miền Nam Mexico và một số vùng của châu Phi. Vào khu này thì mình có cảm giác thấy lại một cái mùi quen thuộc của thời thơ ấu của mình. Các bạn có biết là mùi gì không? Không ai có thể đoán ra được đâu. Đấy là cái mùi rất đặc biệt và rất thú vị, và sau bao nhiêu năm tự dưng mình lại được cảm thấy một cái mùi mà không ăn nhập gì với những bông hoa cỏ đẹp đẽ này. Đó là mùi hầm trú ẩn. Thời bé mình hay phải chui xuống hầm trú ẩn tránh máy bay Mỹ mà. Mình đang ở trong khu rừng nhiệt đới ẩm thấp và có mùi hầm trú ẩn và rất vắng vẻ. Một cái cầu treo lắt lẻo nhưng mà không khó đi lắm, và hai bên là hồ nước trong đến đáy luôn. Và mình nhìn thấy một con có vẻ như là con cá rồng. Ở đây chúng ta có thể nghe được tiếng của chim hót và tiếng côn trùng, nhưng mà không biết là tiếng côn trùng thì có thể có thật, nhưng mà tiếng chim hót thì mình lại không thấy có con chim nào bay ra cả. Có rất là nhiều bướm. Mới vào tháng trước thì ở đây cũng vừa có một cuộc triển lãm về các loại bướm nhiệt đới. Có một đường hầm được khoét vào đá. Ở cuối đường hầm này có tầm nhìn ra hai bên là hai bể cá nước ngọt lớn, nơi sinh sống của một số loài cá nhiệt đới và các loài động vật khác. Lúc đầu mình định xem xong bỏ qua để xem cây, xong đến khi xem hết cây thì lại đi ra ngoài quên mất. Lúc quay lại thì lại không vào được nữa bởi vì đi ra ngoài cái chắn cửa rồi. Riêng ở khu nhà kính này thì phải bấm vé và đi ra ngoài thì không vào lại được nữa. Ở đây trồng nhiều cây chanh nhưng mà tất cả đều bị sâu ăn vàng hết cả lá. Phần giữa là rừng nhiệt đới ở Trung Mỹ. Khí hậu mưa nhiều nên thực vật ở đây rất phong phú. Khu rừng này vô cùng đa dạng về thực vật thân gỗ, thực vật biểu sinh và thảo mộc dưới tán cây. Một loại cây cực kỳ hiếm trong tự nhiên, trong lịch sử chỉ có 7 phát hiện được biết đến ở Trung Mỹ, ở các khu rừng nhiệt đới vùng đất thấp từ miền Nam Mexico đến El Salvador. Hình dáng và mùi hương của hoa giống nấm nên thu hút nhiều côn trùng thụ phấn. Đây là quả mây nhé, quả mây à? Quả đào ra quả ấy, thế là thẳng luôn mà lại rất là mạnh mẽ. Và quả nào cũng trồng hết lên trời.
Mình có thể dùng cái hai quả song song luôn này. Như là cỏ không mây đấy em. Mây à? Cây song lại cái này cây song. Này quả này là quả song. Đây quả đa này. Không biết chính xác đây là quả song hay quả mây nữa, nhưng mà ở đây họ bảo đây là cây vạn tuế và cây này là cây đực, còn không biết là cây cái thì trông như thế nào. Quả này nhìn ngon nhá. Có bông hoa luôn kìa. Mây lắm. Chị bạn của mình biết rất nhiều cây, còn mình thì không biết là cây vối trông nó như thế nào. Thế này là cây dương xỉ. Đây dấu hỏi đây, nhìn thấy dấu hỏi đây này. Dấu hỏi đây. Cây này cây cao này, không có tấm hay là cám thì để chặt cái nước ngái phải có quả. Đây cau đây. Cây cau ở Việt Nam thì cây nào cũng có buồng cau, còn cây này không thể có buồng cau. Quả cau nho nhỏ, cái vỏ bân vân thì ở đây là không có. Đâu mít đâu, đây hả? Đây, ảnh mít đâu. Đây là cây mít của Việt Nam. Lan chưa đột biến. Phong lan này đột biến. Chưa đột biến. Hoa lan chưa đột biến thơm không? Nhưng mà không có mùi. Không thơm. Nó dài như này chắc phải đột biến rồi. Đây quay cái thác này như này. Nghe rất ồn ào bởi vì ở đây là một cái thác nước. Không rõ là thác nước nhân tạo hay là thác nước tự nhiên, nhưng mà nhìn rất là đẹp. Cái giấy ăn nướng móc dọc đường cái gì tươi thành ăn. Ô trên nắng chưa? Cây này cây gì đây? Gì? Khoai bông á? Chào, sẽ là chuyên gia nông nghiệp ở đây. Cây khế đây này. Cây khế. Nhưng mà trông không giống cái khế đâu, không phải khế. Không phải hai. Cây này không phải cây khế. Cây này còn có thật gai. Lá nó nhỏ nhỏ. Kết không trông lớn. Hôm nay em đến trường để bắt tay từng bước. Mẫu đơn kìa. Đâu mẫu đơn đâu? Mẫu đơn này là mẫu đơn giống Việt Nam đấy. Mẫu đơn hả? Pivoti hả? Có ra cái đấy là những gì mình muốn hoa này. Đây là cái dùng những cái Dùng lá rong giềng. Phần này trưng bày các giống cây đại diện của Đông Nam Á và một số vùng cận nhiệt đới. Này, các kiểu lan này đột biến hay là không cũng chả biết đâu. sâu này. Cây xanh. Đây Con có nó mấy ăn cây này. xanh. Con sâu nó ăn đấy. Sâu đấy. Ăn trụi cả lá luôn với con xanh lét. Đây anh mấy cái con này là ăn này. Ăn trụi Ôi dồi ôi, nhiều ôi dồi cái con này rồi to dã man này. đấy. Không có người bắt đi gì cả, đúng là đây nó đang ngon Nó ăn hết những cái lá đầu. Đấy. Bao nhiêu là sâu rồi. Cái này hoa lan em chưa từng thấy bao giờ. Đây cái hoa lan này. Cái này. Cái đấy chưa từng thấy bao giờ. Cái này mang về Việt Nam bán để miền tỉnh. Cái hoa này là gì đây gọi là hoa tỉ muội gì đấy. Tỉ muội à? Đây tí cái tẹo này à? Đẹp. Tỉ muội tiếng Việt Nam là chị em, chắc là do hai cái cành cạnh nhau như thành giống hai chị em. Này quả mít nha. Đâu. Nhưng mà cái này như là cái nó cũng giống cây mít lắm nhưng mà đúng là cái dái mít đúng không? Đây có cái này hơi bị thâm thì chắc chỉ nhiều hơn, còn cái đây này. Mít hả chị? Đây này. Đây này nhưng mà mít này chắc là Malaysia. đây không phải mít giống Việt Nam.
Đây mít ở Việt Nam đạm thân ở dưới rồi. Đây này, cái tái mít đây này. Gọi là cái gái mít. Con sâu nó ăn hết này. Thì bọn nhân viên này người cũng bắt sâu. Chí là bác cứ đi xong. Đấy à, cây chuối này. Con sâu như cái lá luôn. Cô la này, cây cô la này. Khi mình đi ở khu gia đình nó còn có quả luôn. Cây nana, đây là cây gì đấy? Đó là cây này là như cây chuối. Cây lá chuối này. Là cây chuối nữa. Còn đây là cây cacao này. Cô la. Đây này cây bú sữa này. Em phải quay lại ở đây em nhìn thấy Cây này đến từ Philippines, nơi nó sống là trong các khu rừng nhiệt đới luôn ẩm ướt. Hoa màu hồng rất là đẹp. cái màu này. Tức là cái này là khi mà đến cõi Phật mà phải Vô ưu. không phải vô ưu là cầm cứu cầu, cái này nó gọi cái gì phải như ăn cháo lú xong rồi là vượt qua cánh đồng hoa. Chắc là hoa này. bồ đề. Cái này là hoa này là láng. Liên quan đến cõi Phật thì mình hay nghe nói đến cây hoa vô ưu và cây bồ đề. Đây, tigon mấy màu luôn. Hai sắc hoa tigon. Sắc hoa tigon. Đây, hoa rong giềng này, nhìn thấy Rong không? giềng. Dâm bụt dâm biết đúng ở cây đó là bạch hương cây đinh lăng này. Cái này là hoa tigon thì mình thấy hơi nghi ngờ. Nhìn nó có giống quả tim vỡ không nhỉ? Những cái bông hoa lan đẹp thì cái kia tự nhiên thì cái không may. Hoa lan đâu? Ở trên đây là hay. Trên cái cầu đây này. Hoa lan. Một cái cầu rất thơ mộng, ở trên có những cái giò phong lan, tranh thủ làm kiểu ảnh. Ăn trụi Từ luôn. to đến nhỏ luôn. Sao mà lại để. Ê, nhìn nó đang ăn này này. Vườn này là vườn nuôi sâu, trời đất ơi. Con trinh nữ đây. Đấy. Cục hết cả xuống này, nhìn thấy chưa? Đấy. Động vào sâu. Xấu hổ. Mimosa. Thì ra cây này là hoa mimosa. Mimosa, từ đâu em tới nơi này? Từ miền nhiệt đới của châu Mỹ em đã tới nơi đây. Hoa chuối tây có thể làm nộm hoặc là ăn bún bò giò heo. Bây giờ mà được ngồi vào cái bể nước này thì thật là sướng này, 30 độ. Noki với lại ô lát bò, cà rốt baby. Còn đây là trứng muối với lại bột khoai tây. Tiramisu. Anh đào lúc này đang vào mùa, trong này có rất nhiều cây anh đào và cây óc chó. Hoa đỏ này có tên gọi là hoa mỹ nhân, cùng họ với hoa anh túc. Bây giờ mời các bạn sẽ đi đến vườn Nhật Bản để chúng ta xem triển lãm bonsai. Tuần này ở đây đang triển lãm gần 100 cây bonsai từ những người trồng cây cảnh hàng đầu của Séc, Đức, Ba Lan và Litva. Và thứ Bảy Chủ nhật ở đây còn có một chương trình phong phú về văn hóa Nhật Bản. Vào ngày ấy chúng ta có thể thưởng thức trà Nhật, xem biểu diễn võ thuật và đánh kiếm hoặc mặc áo kimono. Nhưng hôm nay là bọn mình đi vào ngày thường cho nên là không có chương trình đấy. Đây là một cây sung loại quả nhỏ của một người trồng ở Séc. Cây này cũng là một cây sung quả nhỏ nữa do ông Kim Sae-won ở Hàn Quốc tặng cho vườn Bách Thảo. Chúng ta cũng có thể bình chọn cây nào đẹp nhất làm cây hoa hậu và nếu thắng thì sẽ được thưởng một cây.
Cây này là cây thông được trồng ở trong đá ở Thụy Sĩ, và cây này thì cái dáng nó giống như là đang bị gãy. Cây này thì trông dáng yểu điệu thục nữ, và bên cạnh nó là một cây rất là hiên ngang. Còn cây này là cây gì? Các bạn có thích dáng cây này không? Mời các bạn bình chọn nhé. Mình không hiểu biết về cây bonsai lắm, và mình thấy cây nào cũng lùn lùn và uốn uốn, cong cong thế thôi. Mình cũng không có sở thích về cây bonsai lắm, cho nên là đối với mình thì cây nào mà càng bé mà càng nhiều tuổi thì đối với mình là rất là lạ. Và nếu mà cây có quả thì càng hay nữa. Cây có quả thì ở đây có một cây, chốc nữa các bạn sẽ nhìn thấy cây này, quả táo lai với lại quả anh đào trông nó như thế nào. Còn đây là một cây mộc qua của Trung Quốc. Cái quả mộc qua rất là to mà họ làm cái cây bé như thế này thì không biết cái quả nó ra nó sẽ như thế nào. Mỗi cây lại có một hình dáng khác nhau, và người ta bảo bonsai là một tác phẩm nghệ thuật không bao giờ hoàn thành. Nó thay đổi theo mùa và càng đẹp hơn khi năm tháng trôi qua. Đây là một cây phong lá cọ. Cây này thì đến từ Sloven. Cái cây lùm lùm này là cây bách đậu, mà cái tên lạ lẫm. Cây này là một cây hoa đỗ quyên. Một cái cây gì đó của Tàu, không biết là cây gì. Cây này là một cây sồi rừng. Cây này là một cây sung, có rất là nhiều cây sung ở đây. Mấy cây sung kia thì ghi là cây sung loại quả nhỏ, còn cái cây này thì không ghi là quả nhỏ. Cây này uốn cong giống như là một con rắn vậy. Đây cũng là một cây hoa đỗ quyên nữa, nhưng mà trông nhỏ hơn cây kia. Và cây này là cây đỗ quyên của Nhật Bản. Cây này là cây mộc qua Nhật Bản. Đây là một cây bách tùng.
Cây Alnus glutinosa là một cây trong họ Bạch Dương. Lại có cái cây nghiêng như là tháp nghiêng thế này. Đây là một cây ô liu châu Âu đến từ Đức. Cây này là cây chăn. Chăn là con chăn, con rắn ấy, chứ không phải là cây chanh đâu. Cây này là một cây sồi. Đây cây bonsai đặc biệt có quả đây, và cái quả này nó lại lai giữa táo và anh đào. Và nếu mà bình chọn thì mình sẽ bình chọn cây này làm cây hoa hậu. Cậu bé con hát rất là hay. Hoa này là hoa lavender, tên Việt Nam là hoa oải hương. Giá mà đừng có chữ oải thì hay hơn. Đây là hoa sushi. Nhìn cái lá to to để trông thích. Khu này cũng trồng nhiều cây dược liệu có ích. Cây này là có rất nhiều vitamin C. Đây là hoa tím ngày nay chứ không phải hoa tím ngày xưa, bởi vì hoa tím này trông rất là lạ và đẹp. Và cũng chưa nhìn thấy ở đâu có bao giờ. Cây giống như là cây ngô ở đây này.
Vivonka là héo à? Cái này là nhìn cái quả kia mà dám nói này. Thuốc phiện À đấy. ha, ha. 100% là anh Túc đây. Hoa này mới đẹp đấy nhỉ? Nhưng mà mình chưa thấy hoa này bao giờ. Cái này nó chỉ được một Xong, đám này thôi. xong bắt đầu nó rụng xuống xong nó mới ra quả nha, cái cánh này kìa. Không, cái quả này là người ta sẽ bứt hết, không đợi ấy đâu. Họ có camera trông. Cái hoa cao nhất là đẹp nhất cái hoa cái đang Đây mấy bông này còn đang ấy, vẫn còn đang chưa tàn. Nó là cái đồ cấm cho nên mới cảm thấy đặc biệt. Nhưng mà sao nó lại hình như nó hai loại. Sao nó lại loại Đâu, kia nhiều cái đấy nó cánh rụng nhỉ? xuống xong nó đang ra quả rồi. Nó từ lá nó Cái rụng. quả kia nó phát Từ trong triển giữa. ở đoạn Nó chỉ có ít cánh như này thôi mà. không. Nó chỉ ít cánh Đấy là này. ít cánh mà cái bọn Xong nó đó. bị vấn đề. Về sau nó lại sao đầy như này. Cái đấy là loại khác, còn đây các cái quả này người ta lấy ra để lấy nhựa, lấy nhức. Hoa Anh Túc lạ không nhỉ? Trông cây thì là, trông hơi có phải cây thì là không? À thế là hoa cuốn là tại vì Cái cây này, cái hoa nhỏ nhỏ này mình rất là thích. Và đây cũng là hoa mỹ nhân họ hàng của cây anh Túc. Cả Chobi ở đây cũng có. Hoa anh Túc trắng thật là đẹp. Không ở đâu có. Đây cũng là những cây hoa anh Túc nữa. Anh Túc. Lavender. Lại một cây anh Túc nữa này. Vườn nho. Này, lá me. Phượng. Lắm ấy. Cái này cây phượng vĩ của nó. Phượng vĩ á? Hoa đâu? Không đâu, bên này đâu phải là ấy đâu. Còn lâu nữa. Kia là sông Vltava, đằng kia là tháp truyền hình Visco. Video mình quay về vườn bách thảo lớn nhất Praha và cuộc triển lãm cây bonsai ở trong vườn Nhật Bản đã kết thúc ở đây. Đừng quên đăng ký kênh của mình các bạn nhé. Chúng ta sẽ lại gặp lại ở những video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và chào các bạn.